Thủ tướng Israel trì hoãn lệnh ngừng bắn ở Gaza, tuyên bố cáo buộc Hamas vi phạm một số điều khoản của thỏa thuận nhằm đòi hỏi nhượng bộ vào phút chót. Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đang chịu áp lực trong nước mạnh mẽ để đảm bảo việc thả các con tin, nhưng các đối tác liên minh cực hữu của ông đã cảnh báo rằng họ có thể lật đổ chính phủ nếu họ nhận thấy thỏa thuận này liên quan đến quá nhiều nhượng bộ. Sự bế tắc này làm nổi bật sự phức tạp về mặt chính trị và đạo đức mà Netanyahu phải đối mặt. Văn phòng Thủ tướng Israel cáo buộc Hamas phá vỡ một thỏa thuận trước đó cho phép Israel phủ quyết việc thả các tù nhân bị kết tội giết người để đổi lấy con tin. Sự bất đồng này đã làm chậm trễ việc nội các Israel phê duyệt lệnh ngừng bắn. Vào ngày 15 tháng 1, Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Ngoại giao Qatar Sheikh Mohammed bin Abdullah bin Jassim Al Thani đã xác nhận tại một cuộc họp báo ở Doha rằng một lệnh ngừng bắn đã đạt được giữa Israel và Hamas. Doha là thành phố đăng cai các cuộc đàm phán dẫn đến thỏa thuận này. Cùng lúc đó, Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden đã công bố thỏa thuận trong bài phát biểu chia tay tại Nhà Trắng. Thỏa thuận do Qatar làm trung gian này được coi là bước tiến lớn hướng tới giải quyết xung đột đang diễn ra ở Gaza. Lệnh ngừng bắn ở Gaza được thiết kế để đảm bảo việc thả 33 con tin trong vòng 6 tuần. Đổi lại, Israel sẽ thả hàng trăm tù nhân Palestine và rút khỏi các khu vực quan trọng của Gaza. Cùng ngày, các lực lượng liên kết với Iran ở Iraq và Yemen cũng tuyên bố ngừng các cuộc tấn công vào Israel sau lệnh ngừng bắn. Thỏa thuận này được coi là bước ngoặt tiềm tàng trong cuộc xung đột, hiện đang phải đối mặt với sự không chắc chắn khi các nhà đàm phán đấu tranh để giải quyết bế tắc. Các binh sĩ Israel đầu tiên sẽ được thả tự do theo thỏa thuận ngừng bắn trao trả con tin. 7 con tin, bao gồm 5 nữ binh sĩ Israel và 2 người Mỹ, dự kiến sẽ được trả tự do vào ngày 18 tháng 1 trong giai đoạn đầu của thỏa thuận ngừng bắn trao đổi con tin vừa đạt được giữa Israel và phong trào Hamas ở dải Gaza. Kênh Cannews dẫn lời một quan chức cấp cao của Mỹ vào tối ngày 15 tháng 1 cho biết 5 nữ binh sĩ Israel sẽ được trả tự do từ Gaza vào ngày 18 tháng 1. Trùng với ngày đầu tiên của lệnh ngừng bắn đã được lên kế hoạch. Việc trao đổi này sẽ bao gồm cả các tù nhân Palestine như một phần của thỏa thuận ngừng bắn trao đổi con tin được Mỹ, Qatar và Ai Cập làm trung gian. Quan chức này cũng xác nhận rằng 2 công dân Mỹ, Kate Seigel và Sage Dekechen, sẽ được trả tự do trong giai đoạn đầu tiên của thỏa thuận. Theo các báo cáo từ truyền thông Ả Rập, chưa được giới chức Israel xác nhận, giai đoạn đầu tiên của thỏa thuận sẽ kéo dài 42 ngày và chứng kiến việc trả tự do cho 33 con tin. Hiện vẫn chưa rõ các giai đoạn tiếp theo sẽ bao gồm những gì, khi Văn phòng Thủ tướng Israel, PMO, thông báo rằng các chi tiết cuối cùng của thỏa thuận vẫn đang được hoàn thiện.